chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái túi kén nha các bạn. Các bạn có thể là treo trang trí cho cái phòng ngủ hoặc là phòng ăn hoặc là phòng khách gì cũng được. Chúng ta có thể là làm một cái đồ cố định ở trên tường á, rồi chúng ta sẽ có một cái móc ha, rồi chúng ta sẽ treo cái này lên và chúng ta có thể là đựng được bất kỳ cái thứ gì nhỏ xinh vô trong đây, hoặc là các bạn có thể là mua cái hoa giả, hoặc là các bạn có thể là móc hoa len, các bạn có thể là để xung quanh ở trên này nè, để cho cái phòng của chúng ta thêm đẹp xinh ha các bạn. Hoặc là các bạn có thể là làm cái túi treo trang trí ở phía sau ghế của xe hơi để mà các bạn có thể là đựng bánh kẹo gì cũng được. Cái này các bạn có thể là biến tấu thành cái túi đựng tỏi á các bạn, cái giỏ đựng tỏi nhỏ nhỏ xinh xinh ở cái nhà bếp của chúng ta cũng rất là xinh xắn luôn ha. Nói chung là cái này mình sử dụng hoặc là mình móc tặng làm quà cũng hết sức là ý nghĩa các bạn. Đây mình cứ để những cái vật dụng nhỏ nhỏ nào xinh xinh đây, cái này có đủ hết nè các bạn, vừa nút rồi vừa hạt châu to, hạt châu nhỏ, rồi hạt cườm thì mình bỏ vô đây. Mình thích thì mình treo gọn thôi, mình để ở dưới nó cũng rất là gọn gàng luôn nè. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi kén này ha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu móc cái túi kén này nha. Cái mẫu túi này thì các bạn sử dụng len sợi tự do nha. Ở đây là mình móc len Mycoton cuộn 125g này các bạn. Cái này là mình làm trước một cái là màu trắng tinh rồi đó. Còn cái thứ hai mình làm sẽ là màu nâu kem như thế này ha. Và sẽ là màu số 18 này các bạn có thể tham khảo. Và chúng ta sẽ chập đôi hai cộng lại để mà chúng ta móc để cho nó dày dặn hơn á các bạn. Nhưng mà các bạn treo tỏi hay là treo mấy cái đồ mình dụng cụ nhà bếp á, thì các bạn có thể là lựa những cái màu tối tối á, để cho nó được sạch hơn ha. Và mình móc cái này nè thì các bạn sử dụng mấy cái loại sợi và các bạn cứ tăng cái size kim mà các bạn thích là được. Tại vì loại sợi thì nó cũng có khi là nó nhỏ hơn xíu đó các bạn, nhưng mà các bạn cứ thoải mái là các bạn sử dụng kim to đi. Tại vì cái này giống như là một cái gỗ lưới, nó cũng đẹp mà đúng không các bạn, nó cũng đâu có thành vấn đề đâu, cho nên là các bạn cứ tự do ha. Ở đây là mình sử dụng kim 4.0mm nè, các bạn có thể là sử dụng kim 5 hoặc là 6 đều được nha. Chuẩn bị thêm cho mình một cây kéo cắt len cũng như là kim khâu len. Bạn nào mà có một cuộn thôi á thì các bạn cứ móc ở phía trong này ra nè, và ở ngoài này nè nó có một cọng nữa đó, thì chúng ta cũng chập đôi lại được ha. Chúng ta cứ móc đến đâu thì chúng ta sẽ mở đến đó thôi à. Bây giờ chúng ta sẽ chập đôi cái cọng len này lại và tạo một cái vòng tròn nha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 2 mũi móc xích. Các bạn quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào vòng tròn này. Các bạn thực hiện 12 mũi móc kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Xong rồi các bạn sẽ kéo cho cái vòng tròn này nó khít lại, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Đây các bạn, chân móc đầu tiên của chúng ta nè, các bạn sẽ trượt mũi kết hàng, và các bạn sẽ rút lại một lần nữa ha. Lên hàng móc thứ hai các bạn cũng sẽ tăng mũi y hệt như là mình móc nón như vậy á. Các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc xích ha, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ thực hiện 2 mũi móc kép cùng một chân, đâm kim vào cái chân móc thứ hai. Các bạn móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân móc thứ ba tương tự ha, và các bạn sẽ làm lần lượt hết tất cả 12 chân móc này, mỗi chân móc là 2 mũi móc kép. Đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi và chúng ta sẽ kết hàng. Lên hàng móc thứ ba với 2 mũi móc xích, các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên một kép,
chân móc thứ hai, 2 mũi móc kép cùng một chân. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái cụm này đến cuối hàng ha. 1 2. Bên đây là 1 kép. Bên đây sẽ là 2 kép. Các bạn sẽ làm lần lượt hết tất cả các chân móc và móc đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn cũng sẽ trượt mũi và chúng ta kết thúc hàng móc thứ ba. Móc lên 2 mũi móc xích, móc hàng móc thứ tư. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên 1 kép. Chân móc thứ hai 1 kép. Chân móc thứ ba tương tự, và hàng thứ tư này các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng luôn nha. Mình sẽ gặp lại khi mà các bạn móc đến cuối hàng. Kết thúc hàng móc thứ tư các bạn cũng sẽ trượt mũi và kết hàng. Móc lên 2 mũi móc xích để chúng ta móc lên hàng móc thứ năm. Các bạn móc vào cái chân móc đầu tiên 1 kép. Chân móc thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân móc thứ ba 1 kép. Và làm lần lượt hết tất cả những chân móc này, mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép cho tới cuối hàng. Mình sẽ gặp lại khi mà các bạn móc đến cuối hàng nha. Kết thúc hàng móc thứ năm thì chúng ta cũng sẽ trượt mũi và kết hàng. Các bạn móc lên hàng móc thứ 6 với 2 mũi móc xích. Thì hàng móc thứ 6 này chúng ta sẽ móc như sau. Các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên 1 kép. Chân móc thứ hai 2 mũi móc kép cùng một chân. Bây giờ các bạn sẽ móc cho mình 9 mũi móc kép liên tục ha. Mỗi chân là 1 kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Đây các bạn, thì cái kén này nè, cái túi kén này nè, nó sẽ có hai bên ha. Thì ở từ cái điểm này tới cái điểm này là những cái mũi móc kép rồi, thì ở bên đối diện này nè các bạn cũng sẽ làm là những mũi móc kép luôn. Còn ở chính giữa này chúng ta sẽ chụm lại để cho nó bo tròn lại. Như thế thì nếu mà các bạn tăng size ở cái túi này, ở cái hàng móc thứ ba các bạn, nếu mà các bạn muốn tăng size cái túi này lên nữa thì các bạn móc cái hàng móc thứ tư, là thay vì là móc cái hàng móc mũi móc kép á, thì các bạn sẽ móc là một kép rồi tới 2 kép ha. Như vậy thì chúng ta sẽ tăng cái túi này lên. Thì các bạn cứ chia ra ở cái phần này bao nhiêu mũi và bên đây bao nhiêu mũi, thì ở cái phần chính giữa này chúng ta sẽ chụm lại. Nói chung là ở chính giữa thì chúng ta sẽ chừa lại cái số chẵn để mà chúng ta sẽ chụm lại từng cụm. Ví dụ như ở đây là mình sẽ với cái số mũi này nè, mình sẽ chụm lại 8 cụm ở chính giữa, và còn lại bao nhiêu mũi á thì mình sẽ móc là những mũi móc kép ha. Nói như vậy là các bạn sẽ tự động là các bạn sẽ biết tăng size ở cái túi này và làm như thế nào để mà nó bo lại, nó nhỏ gọn lại ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ chụm lại cho mình 8 cụm. Thì cách thức chụm mũi móc kép như sau. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế bên nè, kéo len qua 2 vòng trước như thế này. Các bạn lại tiếp tục quấn len, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, kéo len qua 2 vòng. Chúng ta có 3 vòng len trên kim thì chúng ta sẽ kéo qua 3 vòng luôn. Như vậy thì 2 chân móc ở đây chúng ta sẽ chụm lại được một chân móc ở phía trên này. Như vậy là ở đây mình chụm được một cụm rồi nè. Hồi nãy mình nói đó, mình sẽ chụm lại 8 cụm. Như vậy là chúng ta sẽ chụm thêm 7 cụm nữa ha. Và chúng ta đâm kim, kéo len qua 2 vòng, quấn len, đâm kim, kéo len qua 2 vòng, được 3 vòng len, các bạn kéo qua hết. Như vậy là bây giờ được 2 cụm rồi. Các bạn sẽ chụm lại cho mình 6 cụm nữa rồi mình gặp lại các bạn nha. Mình đã chụm xong 8 cụm rồi nè các bạn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Và bây giờ còn lại 10 chân móc này, mình sẽ móc mỗi chân là một mũi móc kép nha. 1 2 3 4 5 6 7
9, 10. Và bây giờ chúng ta sẽ kết hàng. Kết thúc những cái hàng mũi móc kép thì chúng ta đã có được một cái túi kén như thế này rồi nè các bạn. Nó ở phía trong này nó rộng lắm ha. Rồi các bạn có thể là đựng những cái đồ tùy thích. Bây giờ chúng ta sẽ viền lại bằng một cái hàng mũi móc đơn. Các bạn móc lên một mũi móc xích ha, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc một đơn. Những cái chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng. Thì bây giờ các bạn thấy nè, mình lật qua đây, mình thấy cái chỗ này nè, cái chỗ kết hàng này nó hơi méo méo bên đây xíu. Bây giờ mình muốn làm cái đồ treo á, thì chúng ta sẽ dời nó qua chính giữa một xíu, dời nó qua một chân móc đi bên đây nè các bạn, dời nó qua chân móc bên đây đó. Giờ quay lại coi, nó nằm chính giữa rồi nè, thì chúng ta sẽ móc lên khoảng bao nhiêu thì tùy ý các bạn ha. Ở đây là mình làm 15 mũi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đó luôn nha. Chúng ta sẽ trượt mũi, rồi móc lên một mũi móc xích, kéo và cắt len. Rồi xong rồi đó các bạn. Rất là nhanh, đơn giản nhưng mà xinh xắn nữa. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau giấu cái phần len thừa này vào trong mũi móc, rồi giấu ở cái phần này vô trong mũi móc, rồi còn dư bao nhiêu cái các bạn sẽ cắt len ha. Nè, các bạn cứ giấu bình thường thôi. Giấu ngoài hay giấu trong đều được nha các bạn. Nè, mình đưa nó qua bên đây đi. Đó. Rồi xong cái mình giấu nó vô trong mấy cái mũi móc này nè. Cái còn dư bao nhiêu cái mình sẽ cắt bỏ, giấu từng cọng đó các bạn. Rồi các bạn giấu những cái còn lại rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lại cái thành phẩm của chúng ta nha các bạn. Hết sức là đáng yêu luôn. Có nhiều công dụng nữa đúng không các bạn. Nè, các bạn thấy là mấy cái đồ nhỏ nhỏ này nè. Đó, cái mình dồn vô đây, cái mình làm nhiều cái mình treo lên như thế cũng dễ thương. Hoặc là các bạn nhà có trẻ nhỏ á, thì các bạn có thể là móc cái túi này nè, cái để kẹo vô đây nè các bạn. Hoặc là ở trên xe hơi á, các bạn có thể là làm một cái túi để ở phía sau cái ghế sau á, thì chúng ta để được một số bánh kẹo gì đó để cho các bé ha. Thấy nó cũng lịch sự với lại nó cũng đẹp. Còn ở nhà bếp thì các bạn có thể là đựng tỏi này kia nè. Đựng tỏi thì các bạn có thể là tăng size thêm một hàng nữa ha, để nó to hơn, để đựng được nhiều hơn. Còn cái này chắc đựng được khoảng 4 củ á các bạn. Rồi ở bên đây á, thì chúng ta có thể là trang trí cho cái căn phòng nó thêm xinh xắn hơn nè. Mấy này là mấy cái đồ cột tóc nè các bạn, đáng yêu lắm luôn á. Đó, cái các bạn treo lên thôi là giống như là một cái giỏ hoa á các bạn nè, nhưng mà thật ra là đang chứa những cái đồ cột tóc rất là xinh yêu của chúng ta đúng không. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi kén này ha. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi kén này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.